Giới thiệu cho anh em đang tìm bàn phím cơ nhỏ gọn nhẹ, mẫu Keychron K7 vừa có hàng, đi kèm trong hộp có puller 2 chức năng, cáp sạc Si bọc dù chắc chắn, bộ keycap cho Windows, bàn phím với kiểu thiết kế đặc trưng của Keychron, kích cỡ 65%, sử dụng vỏ nhôm, cực kỳ nhỏ gọn và nhẹ. Bàn phím được thiết kế cao về một phía, bên dưới có thêm các đệm cao su chống trượt. Hai đỡ chân điều chỉnh độ nghiêng giúp tạo cảm giác gõ công thái học hơn. Switch ở phiên bản mình có ở đây là Gateron Brown cho cảm giác gõ cực chuẩn và nhạy. Phiên bản này có thể hot swap, tháo rời switch. Phần layout cực chuẩn với dãy phím chức năng dành cho macOS. K7 kết nối qua Bluetooth chuyển đổi 3 thiết bị. Dãy đèn RGB với 15 chế độ LED cực kỳ bắt mắt trong đêm. Một chiếc phím cơ phù hợp cho anh em làm việc bằng laptop hay di chuyển muốn có cảm giác gõ đã hơn.